Đây không chỉ là bài học về màu sắc, mà là bài học về làm người, về tình yêu quê hương đất nước. Những nét vẽ hôm nay có thể còn vụng về, còn đơn sơ, nhưng chính từ đó, những ước mơ sẽ được hình thành, những nhân cách sẽ được nuôi dưỡng và những con người tử tế sẽ được lớn lên. Qua tiết học mỹ thuật ngày hôm nay với chủ đề quê hương Việt Nam, chúng con đã tạo được rất nhiều sản phẩm đẹp. Con rất biết ơn các thế hệ cha ông đã hy sinh để giành lại độc lập, tự do cho Tổ quốc. Con nghĩ rằng mỗi học sinh như chúng con cần phải phấn đấu học tập, không ngừng rèn luyện để dựng xây quê hương đất nước ngày càng giàu đẹp. Mỗi nét vẽ hôm nay là một mầm xanh của tương lai. Mỗi giờ học nghệ thuật là một bước tiến của tâm hồn. Yeah!